Rồi ok, hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại kênh YouTube của Doc2p nha. Hồi sáng ấy thì chúng ta mới nhắc đến Ragnar Pride trong cái bản cập nhật tháng 10 xong, thì đến buổi chiều tối là mình thấy game đồng loạt đã đăng cái hình ảnh bộ skill của vị tướng này. Nên là trong video này chúng ta sẽ cùng mổ xẻ bộ skill của Ragnar Pride xem là liệu vị tướng bộ binh mới có ngon hay không. Đầu tiên đó là về cái bảng tài năng thì Ragnar Pride sẽ có 3 bảng tài năng là bộ binh, đa năng với kỹ năng nha. Thì điều này cũng sẽ nói lên vai trò của vị tướng này trên Open Field, đó sẽ là một vị tướng thuần đánh đồng và có khả năng gây sát thương khá là lớn. Đến với chiêu thức đầu tiên, chúng ta có tên là tiếng đàn quạ đen. Đây sẽ là một chiêu có mục tiêu AoE này, yêu cầu thịnh nộ là 1000, gây sát thương trực tiếp cho tối đa 3 đội quân kẻ thù trong phạm vi hình quạt. Hệ số là 2000 và cứ thêm một mục tiêu thì sát thương cho từng mục tiêu sẽ bị giảm đi là 15% và sẽ làm cho đội quân mục tiêu hứng chịu sát thương bổ sung trong 2 giây tiếp theo với hệ số sát thương là 300. Anh em lưu ý nhé, đó là đội quân mục tiêu, có nghĩa là cái đội quân mà các bạn chỉ vào, các bạn kéo vào thì mới tính là đội quân mục tiêu. Và chỉ cái đội quân này nó mới nhận thêm là 300 sát thương mỗi giây trong 2 giây thôi. Hệ số sát thương mình nghĩ khá là ổn, bởi vì 2000 thì sẽ có hệ số sát thương bằng với SCPO. Nhưng mà chiêu này thì mình đánh giá là nó chưa thật sự là quá khỏe khi mà không có thêm hiệu ứng debuff như là giảm máu, giảm thủ hoặc là giảm tốc độ chạy. Nhưng mà theo kinh nghiệm của mình ấy thì đa số cứ là tướng AoE đánh đồng là đều ngon hết nha anh em. Chiêu 2 là quyền cao sóng cưỡi. Bộ binh sẽ được tăng thêm là 40% thủ và tăng 10% tốc độ hành quân. Nếu đội quân chỉ bao gồm bộ binh thì sẽ giảm 10% sát thương thường hứng chịu. Tốc độ chạy ở đây 10% mình đánh giá là thấp nha. Tại vì hiện tại trong game tốc độ chạy của các tướng ấy đa số phải cộng thêm 20%. Mặc dù cái khoảng cách 10% các bạn nghe thì có vẻ không lớn, nhưng mà khi các bạn di chuyển ra Open Field ấy, các bạn sẽ thấy nó thể hiện khá là rõ rệt. Nhưng mà đối với những cái build mà đánh nhau lâu ấy thì cái tốc độ chạy này mình nghĩ là nó cũng không quá ảnh hưởng. Nó chỉ thật sự ảnh hưởng khi các bạn đưa quân từ trong thành phố ra đến chiến trường, hoặc là khi các bạn rút quân từ chiến trường về thành phố ấy, thì những cái đội quân chạy chậm sẽ là những cái đội quân dễ bị swarm hơn. Và khi các bạn truy đuổi kẻ địch thì tốc độ chạy cũng sẽ khiến các bạn không bắt kịp kẻ địch. 40% thủ mình nghĩ là một lượng chỉ số stat rất là tốt, đúng không? Chưa kể các bạn được giảm thêm 10% sát thương thường thì những cái con như là lưu triệt sẽ không gây nhiều sát thương lên anh em. Skill thứ 3 đó là nếu chỉ huy ở trong đội quân dã chiến thì mỗi khi ra đòn hoặc bị trúng đòn tấn công cơ bản sẽ có xác suất 30% cướp đoạt, 20 công và 30% tốc độ hành quân của kẻ thù kéo dài trong 2 giây. Và ở dưới này thì nhà phát hành có giải thích luôn, đó là đội quân không tập kết, không đồn trú, trừ điểm tài nguyên. Thì cái này là để làm rõ ra cái vấn đề là cái skill đấy nó có kích hoạt được khi mà ở trong quân rally không. Thì nếu mà Ragnar Pride mà rally nhá là sẽ không có kích hoạt cái chiêu này nha anh em. Chỉ khi các bạn ở trên đồng đánh nhau hoặc là ở trong điểm tài nguyên là nó sẽ kích hoạt. Tiếp đó là trong thời gian hiệu lực thì sẽ làm cho thuộc tính của kẻ thù suy giảm và thuộc tính mà đội quân bản thân được tăng cường bằng nhau. Có nghĩa là địch mất 20 công, mình cộng 20 công, địch mất 30% tốc chạy và các bạn sẽ được 30% tốc chạy. Thì cái chiêu này ấy, nó sẽ liên hệ trực tiếp với chiêu 2 cộng ít tốc độ chạy. Ở trong những cái trường hợp truy đuổi thì nếu mà các bạn giảm tốc độ chạy kẻ địch đi 30% và các bạn lại được tăng cái tốc độ chạy các bạn thêm 30% thì rõ ràng là Ragnar Pride có thể truy đuổi cũng khá là tốt. Nhưng mà có lẽ là sẽ cần những cái đạo quân mà làm chậm kẻ địch trước để cho Ragnar Pride có thể tiếp cận được. Thì cái chiêu này nhá, anh em sẽ để ý cho mình, đó là nó không hề có thời gian hồi chiêu. Có nghĩa là giả sử Ragnar Pride bị 5 đạo quân tấn công đi thì cả 5 đạo quân này sẽ đều có xác suất bị giảm công và giảm tốc độ chạy, chứ không phải là chỉ giảm của một đạo. Đấy, đây là một chiêu mình nghĩ cũng hay các bạn, cũng được. Nếu mà khi nào ra mắt thì ông nào lên là sẽ được trải nghiệm tính năng mới sớm. Skill thứ 3 đó là khi chỉ huy ở trong đội quân dã chiến. Khái niệm đội quân dã chiến hôm nay được nhắc đến khá là nhiều nhỉ. Giảm 25% sát thương kỹ năng hứng chịu này, và mỗi lần đạt điểm thịnh nộ 70% thì sẽ nhận thưởng 15% sát thương kỹ năng gây ra kéo dài trong 4 giây. Ở đây thì mình không biết là cái chiêu này nó có ghi bị ngược không, khi mà ở dưới thì lại ghi là giảm sát thương kỹ năng là 15% và thưởng sát thương kỹ năng là 25%, tức là hai cái dòng này nó bị ngược nhau. Mình nghĩ là cái ở dưới là cái chính xác nhá, có nghĩa là sẽ được giảm sát thương kỹ năng 15%. Thì cứ ở trên Open Field ở Ragnar Pride sẽ được giảm 15% sát thương kỹ năng, nó rất là trâu ha. Và khi các bạn đạt đủ cái lượng yêu cầu thịnh nộ thì được tăng 25% sát thương kỹ năng. Thì với cái chiêu này thì mình nghĩ là Ragnar sẽ là một vị tướng kết hợp với những con tướng gây sát thương kỹ năng thì sẽ tốt hơn là những con tướng gây sát thương trừng phạt như là lưu triệt
Ở đây có một cái khái niệm mình nghĩ là chúng ta cần phải làm rõ, đó là đạt 70 nộ thì sẽ tăng sát thương kỹ năng kéo dài trong 4 giây. Thì cái điều này nó có ảnh hưởng như thế nào? Anh em cứ hình dung nhá, các bạn tăng lượng nộ một mức 70% đúng không? Thì trong cái khoảng thời gian 4 giây tiếp theo, các bạn phải ra được skill của cả hai vị tướng thì cái chiêu này nó mới phát huy tối đa tác dụng. Thì như vậy ấy, Ragnar Pride sẽ rất là cần những cái vật phẩm và những cái skill mà có khả năng tăng nộ để có thể giúp cho vị tướng này có thể ra được skill sớm. Ngoài ra thì cũng với hiệu ứng này thì Ragnar có thể bị counter bởi con quan vũ. Ví dụ quan vũ câm lặng một phát, đó anh em 70 nộ quan vũ câm lặng một phát thì hết 4 giây các bạn mới ra được kỹ năng, thì cái chiêu này nó cũng sẽ hoàn toàn bị phế. Và cuối cùng là chiêu chuyên môn, thì cái chiêu này sẽ nâng cấp cho chiêu 1 nha. Các bạn sẽ gây sát thương trực tiếp cho tối đa 3 đội quân, hệ số sát thương là 2200. Như vậy là đã được tăng thêm 200 sát thương. Và đội quân bị trúng kỹ năng này sẽ chịu sát thương bổ sung mỗi giây trong 2 giây tiếp theo. Thì nó cũng nâng cấp chiêu 1. Nếu như mà chiêu 1 ấy, lúc đầu chỉ có một mục tiêu chính là bị nhận sát thương thêm, thì bây giờ chiêu 1 gây sát thương lên vị tướng nào thì tất cả vị tướng đó đều nhận sát thương thêm hết. Như vậy thì cái chiêu 1 của Ragnar Pride sẽ gây hệ số khá là cao đúng không? Mình có thể tính là 2200 cộng với 300 nhân 2 là 2800 cho 3 mục tiêu. Rồi, và như vậy chúng ta vừa xem xong hết tất cả bộ skill của Ragnar Pride. Thì mình sẽ vào trong game một chút để chúng ta xem về những con tướng bộ binh hiện tại đang có ở trong game. Anh em lưu ý nhá, đó là Ragnar Pride sẽ là vị tướng bộ binh, nhưng trong cái map KVK mới sắp mở ấy, là map vua của Vương quốc Anh, thì Ragnar Pride sẽ có một cái phụ kiện, và cái phụ kiện đó sẽ phát miễn phí luôn. Thì có nghĩa là anh em lắp cái phụ kiện đấy cho Ragnar thì Ragnar sẽ biến thành tướng bích trúc. Có nghĩa là các bạn có thể kết hợp Ragnar với cả tướng bộ, tướng cung, tướng kỵ, thậm chí là mình nghĩ cả tướng xe. Nhưng mà tướng xe chắc là không có ai dùng để kẹp với Ragnar cả. Ở đây thì mình chỉ đề cập đến Ragnar sẽ là vị tướng bộ binh thôi. Tại vì chúng ta không chắc là lúc nào chúng ta cũng đánh map KVK đấy. Vì Ragnar Pride ấy đã là một vị tướng có khả năng gây sát thương AoE 3 mục tiêu rồi, nên việc kết hợp tướng của vị tướng này sẽ cực kỳ dễ dàng, bởi vì các bạn có thể cho Ragnar đi với tất cả những cái vị tướng bộ binh có ở trong game, hoặc những tướng kỵ, tướng cung nếu mà các bạn chơi ở cái map KVK ở vua của nước Anh. Ở đây thì ba cái lựa chọn AoE đang cực kỳ mạnh của bộ binh hiện tại. Đầu tiên mình phải nói về Lưu Triệt, thì con này hiện tại quá mạnh rồi. Đây là vị tướng mình vẫn nghĩ là mạnh nhất game ở thời điểm hiện tại. Sát thương AoE 5 mục tiêu, hệ số cũng cao 2250 và có khả năng giảm tốc độ chạy nữa. Chưa kể là trong cái bộ skill của mình ấy thì Lưu Triệt sẽ có khả năng ra thêm một đòn tấn công thường. Cái đòn tấn công này cũng sẽ giúp cho Lưu Triệt thứ nhất là có khả năng hồi nộ nhanh hơn này, thứ hai là có khả năng kích hoạt những cái chiêu có cái hiệu ứng trên đòn đánh, mà cụ thể ở đây là cái chiêu mà hút chỉ số của địch trên người của Ragnar. Thực ra thì nếu mà anh em chơi Lưu Triệt Ragnar ấy, thì nó sẽ hơi bị chật nhịp một chút ở cái việc là sát thương kỹ năng với lại sát thương thường. Nhưng mà cũng giống như chúng ta chơi SC Lưu Triệt thôi, cũng là một con sát thương kỹ năng, một con sát thương trừng phạt. Nhưng mà anh em thấy là cặp SC Lưu Triệt vẫn cực kỳ mạnh luôn. Thì mình nghĩ là Ragnar Lưu Triệt cũng là một lựa chọn rất là tốt nếu mà các bạn là những người chơi mà chưa có lên con William nhá. Thì như vậy chúng ta có thể đánh hai đạo bộ binh là Lưu Triệt Ragnar Pride và quan vũ SCPO. Lựa chọn tiếp theo thì cũng có thể là SCPO kết hợp với Ragnar Pride luôn. SCPO cũng là một vị tướng có sát thương kỹ năng AoE 3 mục tiêu. Và trước khi có Lưu Triệt đấy thì SCPO cũng là con tướng bộ binh khỏe nhất game luôn. Thì mình nghĩ là đánh SC với Ragnar thì kết hợp cũng rất là tốt. Chưa kể là SCPO ấy cũng có khả năng tăng sát thương kỹ năng này. Rồi chiêu chuyên môn của SC cũng có khả năng tăng cái tốc độ thịnh nộ nhận được nếu kẻ địch bị câm lặng. Thì câm lặng ở đây có thể đến từ skill của những con quan vũ khác trên Open Field. Và với việc mà tăng nộ nhanh hơn thì các bạn lại tận dụng được cái khả năng mà từ cái mốc 70% nộ đến lúc ra skill nhanh hơn. Thì nếu mà anh em chưa có những con tướng bộ binh nhờ Lưu Triệt quan vũ thì các bạn có thể chơi một đạo bộ là SC với Ragnar Pride nếu mà các bạn không thích chơi con Lưu Triệt, bởi vì Lưu Triệt ra mắt cũng đã được hơn 1 năm rồi. Lựa chọn tiếp theo chúng ta có thể đánh là quan vũ Ragnar cũng được. Cái quan vũ thì là một vị tướng khá là cũ, nhưng mà gần đây thì quan vũ có búp bảo tàng rồi. Mình nghĩ là bảo tàng của quan vũ khá là ngon. Và hiện tại trải nghiệm thực tế của mình là quan vũ SCPO cũng rất là mạnh. Thì lúc này anh em có thể đánh là quan vũ Ragnar Pride và các bạn dùng SCPO đi với Lưu Triệt như ngày xưa. Còn những vị tướng đơn mục tiêu khác, ví dụ như là Alex này, hoặc chúng ta có Sargon, thì mình tin đây cũng đều là những vị tướng có thể kết hợp được với Ragnar Pride. Nhưng mà mình không chắc là những vị tướng này kết hợp thật sự tốt, đặc biệt con Sargon. Alex thì mình nghĩ là kết hợp với Ragnar Pride vẫn rất là tốt, tại vì Alex chạy nhanh. Còn Sargon thì các bạn sẽ cần thời gian để gây sát thương kỹ năng và các bạn mới gây được cái debuff đại đế lên kẻ địch.
Một lựa chọn nữa mình nghĩ là cũng khá là thú vị, chỉ là vui vẻ thôi, đó là Ragnar kết hợp với Harran, hai vị tướng tới từ nền văn minh Viking. Cả hai người đều là những nhân vật cực kỳ nổi tiếng với cái nền văn minh này. Tuy nhiên thì Harran ở thời điểm hiện tại mình nghĩ đây là một vị tướng không thể sử dụng được do hệ số sát thương kỹ năng rất là thấp. Nếu các bạn không bị bao vây thì sát thương chỉ có 1.200 thôi, cực kỳ thấp nha anh em. Và nếu bị bao vây thì các bạn có sát thương là 1.500 thì vẫn là thấp luôn. Nhưng mà đổi lại thì Hara Sigurdsson sẽ có một khả năng rất là hay, đó là đội quân này cứ mỗi khi ra đòn tấn công cơ bản sẽ có xác suất kích hoạt ở cái chiêu kỹ năng cuồng nhân này. Thì cái cặp tướng này mình nghĩ là chỉ để vui vẻ cho những bạn mà yêu thích cái nền văn minh Viking mà thôi. Về việc có lên Ragnar Pride không ấy thì mình nghĩ những người chơi nào mà các bạn chưa lên con William Worley nhá, mà các bạn đang đánh hai đạo bộ binh thì mình nghĩ chúng ta nên lên Ragnar Pride để các bạn có thể đánh hai đạo bộ binh và có 4 chiêu sát thương AoE. Đấy, các bạn có thể đánh là SC Lưu Triệt Quan Vũ Ragnar hoặc là Lưu Triệt Ragnar Quan Vũ SC cũng được. Trong trường hợp mà các bạn chưa lên con William Worley, nó ví dụ anh em đang đánh là Lưu Triệt Alex đi thì các bạn có thể bỏ Alex để thế Ragnar vào đây, tại vì sát thương AoE 3 mục tiêu mà hệ số tối đa lên tới 2.800 là cực kỳ cao nha. Đó sẽ là cái hệ số sát thương AoE của một chiêu cao nhất tựa game Rise Kingdom nhá. Mình nói là một chiêu nhá anh em, tức là chỉ một chiêu một của Ragnar hệ số 2.800 là cao nhất. Còn nếu mà nói về sát thương AoE ấy thì chúng ta có ví dụ Gia Cát Lượng này, Gia Cát Lượng sát thương có 2.000 thôi nhưng mà có tới 2 chiêu AoE trong bộ skill ấy, thì tổng chiêu đánh lan của Gia Cát Lượng ấy có thể lên tới 3.500. Đấy, nhưng mà chỉ với một skill duy nhất nha anh em, mình nhấn mạnh là một skill duy nhất ấy, thì Ragnar sẽ là con tướng có khả năng gây sát thương AoE lớn nhất tựa game Rise Kingdom tới thời điểm hiện tại. Rồi, và video của mình về Ragnar Pride đến đây cũng là kết thúc rồi. Và anh em thấy bộ skill của Ragnar Pride như thế nào thì hãy để lại ý kiến ở phía bên dưới nha. Đối với một người đam mê bộ binh như mình thì mình cảm thấy rất là hài lòng vì chúng ta lại có thêm một con tướng bộ binh đánh đồng AoE nữa, quá là ngon luôn. Với việc ra mắt Ragnar Pride như thế này thì cũng sẽ khiến cho những anh em mà đang định lên con tướng cung mới là Saza ấy có thể sẽ băn khoăn một chút. Kinh nghiệm xương máu của mình chơi game này nhá, cứ tướng đánh đồng AoE là ngon. Đấy, đơn giản như thế thôi. Còn cái việc mà về sau chúng ta test kết quả như nào thì chúng ta sẽ tính sau nha anh em. Chúc anh em chơi game vui vẻ và nhớ bình luận nhá. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. Bye bye.